So today the topic of this session is about the Vajrasattva practice. Cái chủ đề của bài học ngày hôm nay là chúng ta sẽ về học về cách thực hành cầu nguyện đến Đức Kim Cang Tát Đỏa. Kim Cang Tát Đỏa. So you can see, look at the text, page number 96. Chúng ta mở trang 96 ạ. Cái số trang nó ở trên đỉnh đầu của trang ấy, đỉnh đầu của cái tờ giấy ấy. So the Vajrasattva practice, the main purpose of the Vajrasattva practice is to purify one's negative action which we perform in our past, which is the obstacle to progress in our dharma practice. Because without purifying those negativity, we cannot progress in our path. Mục đích của việc thực hành sám hối với Đức Kim Cang Tát Đỏa là để tịnh hóa tất cả những cái nghiệp chướng, những nhiễm ô, những cái nghiệp xấu ác từ trong quá khứ của chúng ta, để chúng ta có thể tinh tấn bước đi trên con đường đạo lộ. Nếu như mà chúng ta không tịnh hóa những cái nghiệp xấu ác, những cái điều bất thiện đó, thì chúng ta không thể nào tinh tấn, không thể nào có những bước tiến trên con đường đạo lộ được. And especially Vajrasattva practice is one of the very important in Vajrayana tradition. It is said that to practice Vajrasattva is like same as practice all the deities in the Vajrayana, or practice on all the deities. It is said that Vajrasattva is the sovereign, most kind of important deity in the mandala of Vajrayana. So that is why we are practicing this Vajrasattva practice. Cái việc thực hành Kim Cang Tát Đỏa là một cái thực hành vô cùng quan trọng trong truyền thống Kim Cang Thừa. Chúng ta phải hiểu rằng Đức Kim Cang Tát Đỏa tương tự như tất cả các vị Phật, tất cả các vị Bổn Tôn ở trong Mạn Đà La của Kim Cang Thừa. Nếu như mà chúng ta thành tựu Đức Kim Cang Tát Đỏa thì cũng tương tự như chúng ta thành tựu tất cả các vị Bổn Tôn. Và thực hành Kim Cang Tát Đỏa cũng tương tự như thực hành tất cả các Bổn Tôn ở trong Kim Cang Thừa. Và như vậy chúng ta phải hiểu rằng là Đức Kim Cang Tát Đỏa là bộ Bổn Tôn quan trọng nhất, Bổn Tôn tối thượng ở trong Mạn Đà La của Kim Cang Thừa. Và do vậy chúng ta phải thực hành cầu nguyện đến Đức Kim Cang Tát Đỏa. So as in any Ngondro practice, there are two kind of practice in the preliminary part. The first one is outer Ngondro, which contains like four factors, about four factors. And secondly, the inner Ngondro practice, which contains a kind of the main practice of the refuge practice, as well as bodhicitta practice, then Vajrasattva practice, mandala practice, and Guru Yoga practice. So today our topic is about the Vajrasattva practice. Chúng ta biết rằng là trong cái pháp tu
tiền hành, pháp tu sơ khởi, pháp tu nền tảng ngôn rô, thì có hai cái phần nội dung. Phần nội dung thứ nhất là ngoại ngôn rô, đấy chính là việc quán chiếu về 4 cái nền tảng tư tưởng, chuyển tâm, hướng tâm về pháp. Và cái phần thứ hai là phần nội ngôn rô, là cái phần thực hành chính yếu, bao gồm có cái nội dung liên quan đến quy y, phát bồ đề tâm, thực hành sám hối kim cang tát đỏa, cúng dường bạn Đà La và thực hành bổn tôn du giả. Thì cái chủ đề ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về việc thực hành sám hối với Đức Kim Cang Tát Đỏa. So you can look at the page number 96. Chúng ta mở trang 96 ra. So in the text here it says a da ngi chiu pa de teng la ma do sam yab yum gi tu gi ngao le do zi gum ba ba na den dik dik chang. So here on the crown of my head, on a lotus and moon, sits Guru Vajrasattva in union with his consort. From the mantra in his heart fall a stream of nectar, which purify illness, harmful influences, negative action and defilements. It is in the text already. Chúng ta mở cái trang tiếng Việt ra, đã dịch cái đoạn đấy rồi đấy. Chúng ta mở cái trang tiếng Việt ra, có dịch cái đoạn đấy, cái đoạn là thực hành sám hối kim cang tát đỏa. Bắt đầu bằng ở trang 9, trong bảng của thầy thì nó là trang 96. Trên đỉnh đầu của con có xuất hiện một đài sen hoặc là một bông hoa sen và một đĩa mặt trăng. Ngồi trên đó là Đức Kim Cang Tát Đỏa hợp nhất với phối ngẫu của mình. Từ cái tâm chú ở nơi trái tim của Ngài chảy xuống một dòng cam lồ. Dòng cam lồ này tịnh hóa tất cả những cái bệnh tật, những cái tác động có hại và tất cả những hành động xấu ác và những nhiễm ô của con. Có đúng không ạ? Trong bản tiếng Việt có câu đấy. So to purify one's negativity, to purify one's sinful actions of the past, one needs a kind of for power, to express our remorse and to, apply something to purify our negative actions. So the four power we need to purify. So the four power is the power of support, the power of regret, the power of antidote, and the power of resolution. So these are the four power that we need to purify one's negativity and negative actions. Khi mà chúng ta sám hối các nghiệp chướng, như cái việc làm xấu ác của chúng ta đối với Đức Kim Cang Tát Đỏa, thì chúng ta cần phải dựa vào 4 cái lực. 4 cái lực này sẽ giúp cho chúng ta thực hành sám hối và tịnh hóa tất cả những cái nghiệp chướng, tất cả những cái nhiễm ô, những nghiệp xấu ác của chúng ta trong quá khứ. Vậy thì 4 cái lực đấy hay là 4 cái năng lượng hay 4 cái sức mạnh đấy là cái gì? Cái sức mạnh thứ nhất đấy là cái nguồn gia trì, hay là còn gọi là nguồn hỗ trợ cho chúng ta. Cái sức mạnh thứ hai là sức mạnh của cái việc sám hối, cái việc hối hận, hối lỗi, hối tiếc về cái việc làm xấu ác của mình. Cái sức mạnh thứ ba là cái giải pháp, cái thuốc giải để giải trừ những cái nghiệp xấu ác của mình. Và cuối cùng là cái sức mạnh thứ tư, đấy là những cái giải pháp, những cái hướng nguyện để không mắc phải những nghiệp xấu ác đấy đó nữa. So the power of support is, firstly, we have to visualize on our head, on our head, one has to visualize a lotus and a moon. On that moon disk, one has to visualize your authentic teacher in a form of the Vajrasattva with his consort. You can see I sent a picture. You can see on that picture Vajrasattva with his consort.
Đầu tiên là cái năng lượng của sự gia trì, hay là cái nguồn lực của sự gia trì, của sự hỗ trợ, chính là chúng ta nhận cái sự gia trì đấy từ vị Bổn Tôn của mình. Ở đây là Đức Kim Cang Tát Đoà. Chúng ta quán tưởng là trên cái đỉnh đầu của mình là xuất hiện một cái đài sen. Trên cái đài sen đấy là xuất hiện một đĩa mặt trăng. Trên cái đĩa mặt trăng đấy thì chúng ta quán tưởng là Đức Đạo Sư của chúng ta, Đức Đạo Sư, Đức Chân Sư của chúng ta trong hình tướng của Đức Kim Cang Tát Đoà, và ôm lấy phối ngẫu của mình. Ở đây khái niệm phối ngẫu chắc các bác biết rồi đúng không ạ? Biết chưa? Can you explain about the consort? What is the consort? They doesn't know. They do not know about the consort. His wife. Yeah, you have to explain because I use it. Even the Vietnamese word, they can understand that. Consort. His wife. It His means wife. Female. Yeah. His Đây thì, partner. His yeah. partner. Female partner. Yeah. Ở đây thì chúng ta hiểu là phối ngẫu ở đây là một đối tác nữ, hay nói một cách nôm na là người vợ, hoặc là người thiếp, hoặc người thê, và trong hình tướng của một người nữ. Thực ra phối ngẫu ở đây cũng có thể là người nam, nếu như vị Bổn Tôn của chúng ta là nữ thì cũng có phối ngẫu nam, nhưng chúng ta hiểu là phối ngẫu ở đây giống như là một người vợ và kết hợp với vị Bổn Tôn ở đây. Yeah. So you have to visualize on your head Vajrasattva, or with his partner, which we call Vajratopa. And Vajrasattva wears all these what we call jewels and crowns and wristlets and every, in the picture you can see all the silken clothes. He wears all those things, and he wears. He holds a kind of golden vajra in his right hand, in the heart center, and in the left hand, he holds a bell, silver bell, so that you can see in the picture he holds, his hips, and his consort Vajratopa holds in the right hand a kind of kind of knife, very curved, you can call it, curved knife, and the left a kind of skull with the nectar in the skull. Yeah. Ở chỗ này các bác chú ý một chút, vì chắc là nó sẽ hơi mới lạ với các bác một chút. Các bác sẽ quán tưởng là ở trên đỉnh đầu của mình là xuất hiện đài sen, xuất hiện đĩa mặt trăng, và trên đó thì chúng ta quán tưởng những đạo sư của chúng ta trong hình tướng của Đức Kim Cang Tát Đoà, cùng ôm với phối ngẫu của mình. Phối ngẫu của ngài tên là Vajratopa, và trên thân tướng của ngài thì là mang các cái đồ trang sức rất là quý giá, bằng những đồ rất là quý giá. Đầu ngài đội vương miện, trên thân của ngài thì là mang rất là nhiều trang sức khác nhau, 8 món trang sức khác nhau. Trên thân của ngài thì mặc pháp y bằng lụa rất là quý giá, quý báu. Tay phải của ngài thì cầm chày kim cang bằng vàng, đặt ở nơi trái tim ở đây. Tay phải cầm chày kim cang vàng đặt ở nơi trái tim. Tay trái của ngài thì cầm một cái chuông bằng bạc để ở nơi hông của ngài như thế này. Và ngài ôm lấy phối ngẫu, của mình. Phối ngẫu của ngài nằm ngồi gọn ở trên lòng của ngài, chân cọc ra đằng sau, và tay phải của phối ngẫu của ngài thì cầm một con dao cong, tay trái thì cầm một cái bát sọ, trong đó chứa đầy cam lồ. Thì các bác phải ghi chú lại chỗ này, và chúng ta nhìn vào cái hình ảnh để chúng ta quán tưởng ra một người đàn ông giống như là một người phụ nữ ngồi trong lòng của một người đàn ông ấy. Đấy, thì chân thì quặp chặt với người đàn ông, và tay thì cầm con dao cong, một cái bát sọ người. Tay của ngài thì vòng ra một trước, và cầm cái chày kim cang ở nơi ngực ở đây, chuông thì cầm một tay ở hông như thế này. Để chúng ta nhìn cái hình ảnh để chúng ta quán tưởng. So Vajrasattva sits on fully cross-legged on your head. One has to visualize, and you have to visualize that Vajrasattva in a white color and very bright, or very bright that even we cannot see properly because of that brightness. Because of that, so one has to visualize that,
And you have to visualize that not like us, a kind of solid form someone who has, but like a light, the body of the rainbow. It has, you can see it, but there's not something that we can touch and all, we can do all those things. So one has to visualize like that, same as like a rainbow body, but unlike this rainbow body has all the qualities of the purification like Buddha, loving kindness, compassion towards all the beings. So, this visualization or the rainbow body has a kind of qualities of all the Buddhas. So one has to visualize like that. Chúng ta cần phải quán tưởng là Đức Kim Cang Tác Đản là ngồi ở tư thế kiết già. Ngồi tư thế kiết già là thân của Ngài là màu trắng. Và cái màu trắng này nó rất là mạnh mẽ, thậm chí là khiến cho chúng ta không thể nhìn thấy Ngài một cách rõ ràng được, bởi vì là cái sức trắng, sức nó rất là mãnh liệt. Nhưng mà chúng ta phải quán tưởng rằng là thân của Ngài không phải là bằng máu thịt chắc chắn giống như là thân của chúng ta, mà thân của Ngài là thân ánh sáng. Ở đây chúng ta hay nghĩ đến cái cầu vồng, cái ánh sáng cầu vồng rất là đẹp đẽ, nhưng mà chúng ta có thể nhìn thấy cầu vồng được, nhưng chúng ta không thể nào sờ thấy cầu vồng được, chúng ta không thể nắm bắt cầu vồng được. Thì thân của các Ngài cũng tương tự như là thân của ánh sáng cầu vồng. Nhưng mà chúng ta phải quán tưởng rằng là mặc dù là các Ngài xuất hiện trong thân ánh sáng như vậy, nhưng mà các Ngài có đầy đủ các phẩm tính của tất cả các vị Phật. Đấy là lòng từ bi, lòng yêu thương, quan tâm chăm sóc đến tất cả chúng sinh. Và chúng ta quán tưởng là thân cầu vồng, thân ánh sáng cầu vồng, nhưng có đầy đủ phẩm tính của các vị Phật. So this Vajrasattva is a power of support. So when you purify your action, negative actions, the support is the Vajrasattva here. Như vậy chúng ta hiểu rằng là cái Đức Kim Cang Tác Đoản chính là cái năng lượng hỗ trợ, năng lượng gia trì của chúng ta. Khi mà chúng ta tịnh hóa cái nghiệp xấu ác của mình, thì cái sự hỗ trợ, sự gia trì nó đến từ chính Đức Kim Cang Tác Đoản. So the second power is the power of the regret. So one has to feel a strong kind of remorse that you engage in a sinful action in the past. You perform a kind of sinfulness to harm others, by your speech, by your body. So one has to feel a kind of regret. Oh, I have done those kind of sinfulness. It is so bad. I shouldn't have done those things. A kind of strong remorse, or to feel a kind of regret of the sinfulness. So strong remorse is needed, very important when you do this purification practice. Cái năng lượng gia trì hay là cái lực thứ hai trong cái quá trình mà chúng ta thực hành tịnh hóa ở đây chính là cái năng lực của sự hối hận, sự hối lỗi, sự hối tiếc. Khi mà chúng ta nghĩ về những cái việc mà xấu ác chúng ta đã làm trong quá khứ ấy, thì chúng ta phải cảm thấy là mình rất là hối hận vì mình đã làm hại người khác bằng thân, bằng khẩu của mình. Và những cái việc làm đấy thì thực sự là rất là tệ hại, rất là xấu ác, và mình cảm thấy rất là hối hận, rất là ân hận vì mình đã làm cái việc xấu ác như vậy với những chúng sinh khác, với người khác. Và mình phải cảm thấy ăn năn, mình cảm thấy hối hận, và khi đó thì mình phải phát khởi một cái sự ăn năn, một cái sự hối hận rất là mạnh mẽ để tịnh hóa được cái nghiệp xấu ác đấy của mình. Cái từ remorse ở đây có nghĩa là sự ăn năn, sự hối hận, còn regret ở đây có nghĩa là hối tiếc, ân hận đấy. And the third support, the third strength is the power of the antidote. The antidote that you apply so that you can purify those kind of negativities. So the power of the antidote is when you visualize
Vajrasattva on your head, you know, on the lotus there's a moon disk, and on that your guru is in a form of the Vajrasattva. And in the heart center of the Vajrasattva, you have to visualize Hum's label. And around that Hum's label, one has to visualize that hundreds label of the Vajrasattva, the mantra, Om Mantra Sattva Samaya, this mantra. And you have to recite that during the practice with the strong devotion towards the Vajrasattva, with the strong devotion and faith towards the Buddha Vajrasattva. And when you do those practice, okay. Yeah. Cái năng lực hay là cái sức mạnh thứ ba ở đây là cái sức mạnh của cái, giống như chúng ta hiểu cách nôm na, nó giống như là cái liều thuốc giải hay là cái phương pháp để mà chúng ta tịnh hóa được cái ác nghiệp của mình. Khi mà chúng ta áp dụng cái phương pháp này vào thì nó sẽ tịnh hóa được những cái nghiệp xấu ác, nghiệp bất tích của chúng ta trong quá khứ. Và khi mà chúng ta thực hành quán tưởng đến cái năng lực thứ ba này thì chúng ta vẫn tiếp tục quán tưởng là Đức Kim Cang Tát Đà ở trên đầu của chúng ta, ngồi trên đài sen và ngồi trên đĩa mặt trăng, và Đức Đạo Sư của chúng ta trong hình tướng của Đức Kim Cang Tát Đà. Và khi đó ở nơi tim của Đức Kim Cang Tát Đà xuất hiện một chủng tử hung, white color, rồi hung white color, rồi chủng tử hung màu trắng, và xoay xung quanh chủng tử hung đấy là chú Trăm Âm của ngài. Chú Trăm Âm của ngài xoay quanh chủng tử hung đấy. Và khi mà chúng ta tụng chú như vậy thì chúng ta phát khởi một cái niềm tín tâm, một cái niềm tin rất mạnh liệt, rất mạnh mẽ tới Đức Phật Kim Cang Tát Đà rằng ngài sẽ giúp ta tịnh hóa những nghiệp xấu ác của chúng ta. So when you do this practice with your strong devotion and faith towards Vajrasattva and the recitation, so because of your strong devotion, faith and devotion, it invokes the wisdom of the Vajrasattva. And during the recitation, one has to visualize that from the Hum syllable and also the mantra, 100-syllable mantra, the nectar comes from that mantra, and it fills all the body of the Vajrasattva and the Vajrathopa, nectar, the nectar of immortality. So this nectar comes down from their union part, as well as the toe of their feet and the holes of all the body, So the nectar comes down from there to the seed, like a seed of the flower, lotus, and it comes down to you from your head. There's a Brahma aperture, you call it. There's a hole in your top of the head. From that hole, aperture, the nectar comes down, and the steam of the nectar comes into your body, and it fills with all the nectars. Chúng ta tiếp tục quán tưởng bằng cái niềm tín tâm rất mạnh mẽ, cái niềm tin, cái lòng sùng mộ đối với Đức Kim Cang Tát Đà, và chúng ta tiếp tục trì tụng tâm chú của ngài. Và vì cái lòng sùng mộ, cái lòng tin rất mạnh mẽ của chúng ta khiến cho chúng ta đánh thức hay chúng ta thức dậy cái lòng từ bi và trí tuệ của Đức Kim Cang Tát Đà. Từ cái chủng tử hung ở nơi trái tim của ngài, cái vòng tâm chú 100 âm nó quay xung quanh cái chủng tử hung đó. Từ đó thì chảy ra một cái dòng cam lồ đấy đi trên thân của Đức Kim Cang Tát Đà và phối ngẫu, và chảy ra từ nơi hợp nhất của hai ngài, và sau đó thì chảy lên trên cái đỉnh đầu của chúng ta, đi vào thân của chúng ta qua cái huyệt Phạm Thiên, hay chúng ta hay gọi là huyệt Bách Hộ, cái luân xa ở trên đỉnh đầu của chúng ta. Nó chảy vào trong thân của chúng ta
và nó chảy trên khắp người của chúng ta. Nó gột rửa, nó giống như là cái dòng cam lồ, này nó chảy trên khắp thân của chúng ta và gột rửa tất cả những nghiệp xấu ác của chúng ta. So this nectar is so powerful, and it contains, it is like it has the power and the wisdom. It contains the wisdom of the Bodhisattva and loving kindness, compassion. So because of those kind of qualities in the nectar, it purifies all your body. The negativities like illnesses that you have, or mental kind of negativities, or anything that impurities have in your body, the nectar wash all those things. One has to visualize. So when the nectar comes down from the aperture of your head to the body, this nectar purifies the illnesses, and one has to visualize that all the illness goes down. It comes out in a form of the pus and blood. And it also says that negative influences in the form of the insect and scorpion and snakes, it comes out from your body. And the mental obscuration is in a form of the smoky liquid. So because of this nectar, it comes down to your body and wash or purify all the negativity of your body and as well as the mind. Chúng ta quán tưởng tiếp tục rằng là cái dòng cam lồ này nó có một cái sức mạnh, nó có một cái năng lực chứa đựng cái trí tuệ của Đức Kim Cang Tát Đà, nó chứa đựng cái tình yêu thương, cái lòng từ bi của Đức Kim Cang Tát Đà. Vì có những cái phẩm chất như vậy của Đức Kim Cang Tát Đà, tức là của một vị Phật, thì cái dòng cam lồ nó rất là mạnh mẽ khi mà nó chảy khắp ở trên thân của chúng ta, từ trên đỉnh đầu xuống đến ngón chân, thì nó tịnh hóa tất cả những cái nghiệp chướng xấu ác, tất cả những cái nhiễm ô, những cái bệnh tật cả về thân, bệnh tật cả về tâm, tất cả những cái bất tịnh trên thân và trên tâm của chúng ta. Nó rửa sạch, nó gột rửa sạch tất cả những cái xấu ác đấy trên thân và trên tâm của chúng ta. Chúng ta phải quán tưởng cái dòng cam lồ đấy nó chảy từ trên đầu của chúng ta xuống toàn thân của chúng ta, tịnh hóa tất cả những cái bệnh tật, bệnh hoạn của chúng ta. Và sau đó thì cái dòng cam lồ chảy xuống đâu, nó đẩy tất cả những nghiệp xấu ác của chúng ta ra khỏi cơ thể của chúng ta, giống như là những cái dòng khói đen, giống như những cái dòng khói đen, dòng nước đen, và giống như là những con côn trùng, như là con bò cạp, con rắn, những cái chất nhầy màu đen nó chảy xuống đất, nó thấm vào đất, nó chui vào xuống đất, thì tất cả những cái sự xấu ác của chúng ta, cái nghiệp xấu ác bất thiện của chúng ta đều được tịnh hóa cả thân và tâm của chúng ta. So as this obscuration flow out of your body, as this negative things flows out from your body, the earth below you open and down to 7 levels below the surface. There in the form of the Red Bull, with the mouth gaping open, is Yama, the Lord of the Dead. So the dirty liquid enters in his mouth, and as he swallows it, turns into nectar. Now all your karmic debt of the past is purified. So one has to think like that, one has to visualize like that. Just, yeah, okay. Red Bull. Red Bull. Red Bull. Red Bull. Bull. But it's actually it's Yama. Yama, the Lord of the Dead. Yeah, okay. Chúng ta tiếp tục quán tưởng này, khi mà cái dòng cam lồ nó chảy trên thân của chúng ta, nó tịnh hóa tất cả những cái nghiệp xấu ác của chúng ta, và nó chảy thoát ra ở đầu các ngón chân cũng như là cái lỗ dưới của chúng ta. Thì cái dòng nước bẩn đấy, dòng nước đen đấy, nó chảy xuống dưới đất, thì khi đó mặt đất mở ra, mặt đất nở ra, và sâu ở dưới 7 tầng
ở dưới cái mặt đất đấy thì xuất hiện một con bò đỏ hay là một con trâu đỏ. Con trâu đỏ này nó chính là dạ ma hay chính là thần chết, Lord of the Dead, tức là thần chết, hay là Diêm Vương ấy. Dạ ma là Diêm Vương ấy. Thì con bò đỏ, con trâu đỏ này nó mở miệng ra, nó nuốt tất cả những cái nước đen đấy, tức là những cái nghiệp xấu ác của thân của chúng ta chảy thành nước đen, chảy xuống đất, mặt đất mở ra 7 tầng sâu ở dưới đất, cái dòng nước đen đấy chảy vào miệng của con bò đấy. Con bò đỏ nuốt chửng tất cả những cái nghiệp xấu ác của chúng ta dưới hình dạng của nước đen đấy, và toàn bộ các nghiệp xấu ác đấy nó biến thành dòng cam lồ, và khi đó thì tất cả những cái nghiệp xấu ác của chúng ta được tịnh hóa. Okay, so you can see, look at the text now. There you can, page number 104, the confession prayer. Và chúng ta sang trang 104. There you can see the confession prayer there. Protector, I have been ignorant and foolish, and I have broken and spoiled the Samaya. Guru and Protector, be my refuge, sublime Vajra holder, embodiment of great compassion, supreme among beings, I take refuge in you. Yeah. Cái trang 104 này thì là em chưa kịp dịch ngày mai sẽ dịch. Cái lời gọi là lời cầu nguyện sám hối ở trang 104 này: đấng bảo hộ, con đã ignorant ở đây chúng ta hiểu là ngu si, là vô minh, foolish tức là ngốc nghếch. Hỡi đấng bảo hộ, con đã ngu si và ngốc nghếch, và con đã phá vỡ làm hỏng những cái giới nguyện của con. Xin bậc thầy và đấng bảo hộ, xin hãy cho con nương tựa, và hỡi đấng chỉ giữ kim cương tối thượng tối cao, hiện thân của tất cả lòng từ bi vĩ đại, đấng tối cao trong tất cả chúng sinh, con xin được quy y ngài, con xin được nương tựa nơi ngài. Yeah. Okay. Okay. Now to 105, 105. Here. Yeah. I read all. No, a little bit. Yeah. So here you can see, I repeat and confess all the deterioration, breaches, faults and downfall of the root and branch Samaya related to body, speech and mind. Yeah. I cleanse and purify all negative actions, obscuration and habitual tendencies. Yeah. Yeah. Yeah, till that. Tiếp tục là gì? Con xin được con xin được sám hối về tất cả những cái nhiễm ô, tất cả những cái sự phá vỡ, sự vi phạm, tất cả những cái lỗi lầm và tất cả những cái nhiễm ô của con về đối với những cái giới hạnh gốc cũng như là giới hạnh phụ liên quan đến thân khẩu ý của con. Xin hãy tịnh hóa, xin hãy làm sạch và tịnh hóa tất cả những hành động xấu ác, những chướng ngại, những cái chướng ô và những cái tập khí của con. So before this just confession prayer, as I have told you that you have to recite the Vajrasattva mantra. Yeah. That Vajrasattva mantra practice you have to do as much as you can. It depends on your time, how much you have. So when you feel that you have to go for your job or somewhere, then after that you have to read this confession prayer just now that we did, and then one has to visualize that your negativity, your sinful and negative deeds of your body, speech and mind is purified. Not only that, but not only yours, but also from all the sentient beings. All their deeds are purified. One has to visualize like that, and then and then imagine that Vajrasattva is so pleased by, very very happy because of your devotion, because of your practice. He's very happy
and he smiled. It says that because of your supplication, he smiles and says, "Noble child, you are now purified of all obscuration." Yeah. Thầy dạy rằng là chúng ta cần phải tụng chú trong âm càng nhiều càng tốt. Và trong quá trình thực hành của chúng ta, khi mà chúng ta tụng chú rồi, đến lúc mà chúng ta cần phải chuẩn bị đứng dậy để đi làm hoặc là đi làm cái việc gì đó, thì khi đó thì chúng ta chuyển sang tụng cái lời cầu nguyện, lời văn sám hối, như chúng ta vừa mới giải thích xong cái lời văn sám hối. Khi đó thì chúng ta quán tưởng rằng là tất cả những nghiệp xấu ác của chúng ta đều được tịnh hóa, nhưng mà không phải là cái nghiệp xấu ác của riêng chúng ta được tịnh hóa, mà nghiệp xấu ác của tất cả các chúng sinh đều được tịnh hóa nhờ cái sự tu tập, nhờ cái sự tu tập đọc tụng chú và quán tưởng của chúng ta như vậy. Như vậy là chúng ta nương tựa vào cái sự gia hộ, sự từ bi, sự tịnh hóa của Đức Kim Cang Tát Đỏa để làm sạch cái nghiệp xấu ác của mình. Và sau đó thì chúng ta tụng tiếp cái lời rằng là bây giờ thì Đức Kim Cang Tát Đỏa, Đức Kim Cang Tát Đỏa rất là hài lòng với cái lòng sụp mộ và sự tu tập của chúng ta. Ngài mỉm cười với chúng ta và Ngài nói rằng là hỡi đứa con cao quý, bây giờ con đã được tịnh hóa, con đã trở nên trong sạch. And then you recite here, page number 97, you can see Dorsem Oju Ranglatem. It means Vajrasattva melts into light and dissolves into you, the practitioner. 97. Yeah. Sau đó thì chúng ta đọc ở trang 97 là khi đó thì Đức Kim Cang Tát Đỏa sẽ tan hòa thành ánh sáng và tan hòa vào thân của chúng ta. Yeah. And then you have to recite the short version, short Vajrasattva mantra, Om Vajrasattva Hum. Like you have to practice this Om Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva Hum. I mean, it depends on your time, as I have told you. If we do practice like monks and nuns, we do complete the mantra practice. It means we have to do all the section like 100,000 times every practice. And similarly, Vajrasattva practice we do 100,000 times the 100th level of the Vajrasattva. And then when we do completed all this mantra, then later we do this syllable for like more than 400,000, sometimes 800,000 times. But it depends, you know, as some they do not have much time, so that you can do practice little in your daily life. That is also good. Yes. So it means that after we chant Dosem Oju Ranglatim, and then we chant the short mantra. Short mantra. For how many times? It depends on the time Depend on the the practitioner. Yeah. Yeah. Sau đó thì sau khi mà chúng ta tụng cái câu là Đức Kim Cang Tát Đỏa tan hòa thành ánh sáng và tan nhập hòa tan vào trong thân của con, thì chúng ta có thể tụng chú ngắn của ngài Om Vajrasattva Hum. Chúng ta tụng càng nhiều càng tốt. Với tư cách là những người mà chư tăng chư ni thì thường là các thầy sẽ thể hành cái pháp Kim Cang Tát Đỏa sám hối này 100.000 lần. Và sau khi mà hoàn thành 100.000 lần đức chú trong âm của Đức Kim Cang Tát Đỏa rồi thì các thầy sẽ tụng khoảng độ 600.000 lần cho đến 800.000 lần chú ngắn của Đức Kim Cang Tát Đỏa, và thậm chí là tụng hàng ngày để mà tịnh hóa được cái nghiệp xấu ác của mình. Không phải một ngày là 600.000 lần, mà là tụng suốt đời, tụng ngày nào cũng phải tụng để tịnh hóa, tiếp tục tịnh hóa cái nghiệp xấu ác của mình. Thậm chí là khi mà người ta đạt được cái ngưỡng là 600.000 lần, 800.000 lần, rất là nhiều. Nó tóm lại là cũng rất là nhiều để tịnh hóa cái ác nghiệp của mình. Like you can practice in your daily life 3 times the long version, the mantra, and 3 times or more than 3 times the short version, short mantra, so that you can do in your daily practice. 3 times only. 3 times long, 3 times short. Yeah, if you don't have much time to complete the 100,000 times. Yeah. Nếu như mình không có đủ thời gian để hoàn thành được cái túc số 100.000 lần ấy, thì tối thiểu là hàng ngày mình tụng 3 lần chú dài và 3 lần chú ngắn. Ngày nào mình cũng tụng như thế. Rất là ngắn, Om Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva Hum đã xong rồi.
rất là ngắn, thì mỗi một ngày tụng 3 lần chú dài và 3 lần chú ngắn, thì ngày nào cũng phải tụng như thế nếu như không có đủ thời gian để tụng. If you have a little time, then you can use practice like 100 times, like 108 times. You can recite that. So if you don't have much time, but you want to do this practice, then you can just recite from the beginning of the sadhana and do 3 times prestation, and then 3 times bodhisattva practice, and then 3 times the vajrasattva practice. Yeah. So we can also do with our, to progress in a path, we can do little by little also. Nếu mà bắt đầu chúng ta không có thời gian, không có điều kiện, thì chúng ta hàng ngày chúng ta tụng quy 3 lần, phát bồ đề tâm 3 lần, lễ lạy 3 lần, kim cang tát đỏa 3 lần. Thì mỗi một ngày chúng ta cố gắng buổi sáng chúng ta hành trì ngắn như vậy thôi. Bởi vì nếu như chúng ta không có thời gian thì chúng ta không thể nào hành trì dài được. Nhưng mà mỗi một ngày chúng ta đều duy trì đều đặn như vậy thì chúng ta sẽ có cái sự tinh tấn trên con đường thực hành của chúng ta. And then the power of resolution is like, one has to have a strong determination that I will never commit any kind of sinfulness from now. One has to have a strong kind of determination in your mind. Otherwise, if you again, because of your desire or because of your afflicted emotion, if you commit or if you engage in a kind of sinful activities, then it won't help you to purify, because you are again doing the same mistake which you have done in the past. So to purify that, one should have a kind of determination which lasts your purification. That is important. Yeah. Cái năng lực thứ tư đấy là năng lực của sự quyết tâm, của sự giải pháp để mà chấm dứt lặp lại tất cả những cái hành động xấu ác đấy. Sau khi mà chúng ta đã đi qua 3 quán tưởng có 3 cái năng lực kia rồi, thì đến cái năng lực thứ tư, đấy là chúng ta phải phát khởi một cái quyết tâm rằng là từ nay trở đi, tức là kể từ lúc mà chúng ta thực hành này thì chúng ta sẽ không phạm phải những cái ác nghiệp, những cái nghiệp xấu ác mà chúng ta đã từng phạm trong quá khứ nữa. Bởi vì nếu như mà chúng ta không có một cái quyết tâm như vậy thì chúng ta sẽ lại tiếp tục phạm phải những nghiệp xấu ác, bởi vì những cái cảm xúc nhiễm ô, những cái tham muốn, những cái dục vọng của chúng ta khiến cho chúng ta lại phạm phải những cái ác nghiệp đấy, và chúng ta sẽ không giúp được bản thân mình khi mà chúng ta cứ lặp đi lặp lại cái lỗi lầm đấy. Mặc dù là chúng ta có tịnh hóa thì chúng ta không tịnh hóa được, và chúng ta phải có quyết tâm để từ nay trở đi chúng ta không phạm phải những cái ác nghiệp mà chúng ta đã tịnh hóa nữa. And then lastly, you have to dedicate the merit for all the sentient beings. Otherwise, you can also read the sadhana till the end. It has a dedication at the last. Yeah. Hoặc đến lúc này thì chúng ta bắt đầu có thể là hồi hướng công đức vì lợi lạc của tất cả các chúng sinh hữu tình. Còn nếu mà trong trường hợp mà chúng ta có thời gian thì chúng ta sẽ tụng cái nghi quỹ này cho đến tận cùng, và vì cái phần cuối cùng của nghi quỹ thì nó đã có cái phần hồi hướng rồi. Chúng ta có hiểu chỗ này không ạ? Tức là nếu mà chúng ta không còn thời gian để thực hành nữa thì chúng ta kết thúc cái phần thực hành, cái phiên thực hành của chúng ta bằng việc hồi hướng công đức cho chúng sinh hữu tình. Còn nếu mà chúng ta vẫn còn thời gian thì chúng ta sẽ tụng hết cái nghi quỹ này, và cuối cùng thì chúng ta cũng sẽ hồi hướng. Okay, so that is about today's teaching about the practice of Vajrasattva. Như vậy là thầy kết thúc cái phiên buổi học ngày hôm nay về Đức Kim Cang Tát Đỏa.